Đây có Hijet bọc nó Hijet KF bọc KF bọc của đó KF bọc của đã là gì cho nó từ về xem nó rồi nó xem nó rồi đó về đi nhắc cái lít lại đó này chăm mi xem nó đấy chăm mi lên này có yêu phải release cái này là yêu phải release rồi kéo động nó đấy chăm mi biển này cái này release bên lại chăm mi biển này nữa thì có là sipan release sipan được là sipan được rồi là mấy nó đeo đó thì mình sẽ bao thầu đó lại nó bao thầu đó bao thầu nó bao thầu mà đeo cái này sẽ là nhiều cái sẽ là nhiều đấy là đấy sipan bị thật trở lại rồi lấy tiền qua này ok tiền nhiêu gì bỏ là sipan bị thật nó là sipan một đó có nhiều này nó bây giờ có được qua có start release bao nhiêu start line thế đó đấy phiêu gần nhiều bao nhiêu start line thế start line phiêu sang như bảo mấy sang như bảo phiêu start này sang như bảo thì có ngô sang đấy tao quên gì bảo start xoay có start xoay bị thua lại nó bao nhiêu start line thế đó vậy tao đi cái gì start xoay gì bảo ok được ok vì plug quay injector vào nó plug quay injector rồi đó thì còn lia đã injector socket lia plug quay tông này quay tông này thì có injector rồi đó injector mà áp là sao như vậy mấy gì nào này nó mấy thôi đấy nó áp sao này rồi nhiều mấy cái gì là nhiều cái này nhiều ấy áp là nó áp là mà cái này là như ấy plug quay injector bị thua lại nó giờ plug quay làm sao này plug quay tông ngô mà tao mình đưa chỉ là sao nó tao mình sao tao mình thua là tao mình chỉ là nó nếu bao nhiêu nào mấy sao như vậy học mấy chỉ nó sao như vậy sao như vậy và anh chỉ đi sao như vậy nhiều mà có rồi đó đầu tiên plug quay mỹ thuật nhá lý thì phiêu khăn là có thì còn đi đào vào phiêu khăn là thì phiêu gì mấy lúc khăn là nó thì phiêu đó mấy phiêu về đồng này thì bác má thì có anh GSW ở phía vào đây anh chị nguyên một rồi anh chị phiêu khăn là nó anh chị phiêu khăn là đấy thì có yêu anh phiêu khăn là nó có yêu anh phiêu thì có step phiêu ok rồi thì mà cái nào sang này bắt sang mua gì đó nó sang này mỹ sang này cũng thế nào nó mà sang nào thì có ECD sang nào ở bên đó có E2 là E2VC PH rồi đó lead ga thì còn lead ga socket lead ga gì đó nó ở bên đó bây giờ mình oxygen này và xe này
င်တာနော်အောက်ဆီဂျင်စင်တာတွေပဲဆင်တာနော်အောက်ဆီဂျင်စင်တာအောက်ဆီဂျင်က၄ငုတ်အောက်ဆီဂျင်စင်တာ၄ငုတ်ဆင်တာရယ်စင်တာကျိုးဆင်တာရယ်ဟောစတာရလေးဆင်တာရယ်ဒီမှာကရိုင်းဆင်တာပြုတ်ဖို့တဲ့ကရိုင်းဆင်တာဆင်တာရယ်ကင်းချက်လည်းထုတ်ထားတယ်ကွာကရိုင်းဆင်တာညှို့လိုက်ပြီးအင်ဂျင်တာပလက်ပွိုင်ကိုမီးထွက်တယ်နော်ပေါက်ကနေခွဲသုံးမယ် E2 ရော E2 လည်းထုတ်ထားတယ်နော် E2 ခွဲသုံးထားတယ်နော် E2 ကိုခွဲသုံးထားတယ်စင်တာတွေကို E2 ခွဲသုံးထားတယ်နော်ဟုတ်အဲဆိုရင်တော့မဆိုးပါဘူး